Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Mùa Vu Lan báo hiếu lại về, con kính dâng lên cha mẹ đóa hoa sông Đường, để thay lời muốn tỏ tường từ tấm lòng thương kính của con đối với công cha nghĩa mẹ mà con không thể nào đền đáp được. Đóa sông Đường con mang trên tay, không hoa nào của trần gian cùng sánh được. Hoa không màu, không sắc, nhưng không bao giờ nhạt phai hương tình cao cả. Hoa này của mẫu thân và hoa này của phụ thân, hai đóa hoa chung một cành và cùng hóa thân thành một đại đóa sông Đường trong lòng của những người con hiếu hạnh, thảo hiền, lan tỏa, ngát hương trong mùa Vu Lan thương kính. CD Hoa Sông Đường Vol. 1 là sự tổng hợp những bài thơ về cha mẹ mà nhà thơ Mặc Giang trang trải tình cảm của mình lên từng trang giấy để cống hiến cho đời, cho người với tấm lòng chân chất, rộng mở, chan hòa. Nỗi lòng đó đã được các nhạc sĩ chia sẻ cảm xúc cùng thăng hoa để biến thành những giai điệu mượt mà chứa chan tình cảm qua ngôn ngữ của âm thanh. Tất cả giao hòa trên những cung bậc của âm nhạc, qua những ca khúc do các ca sĩ thể hiện như món quà kính dâng lên hai đấng phụ mẫu sinh thành dưỡng dục nhân mùa Vu Lan báo hiếu. Mời các bạn cùng thưởng thức.